Sau đêm định mệnh khi Ja đánh tráo đứa con sơ sinh bằng một hòn đá lạnh lẽo, Cronos vẫn tin rằng hắn đã nuốt chửng cả 6 đứa con của mình. Nhưng hắn không hề hay biết định mệnh vừa thoát khỏi hàm răng của thần chết. Rớt được bí mật nuôi dưỡng nơi hang động trên đảo Crete. Ở đó, chàng lớn lên giữa tiếng gió núi và nhịp thở của đất trời. Sữa dê thiêng nuôi dưỡng thân thể, còn tiếng thì thầm của số phận hun đúc tinh thần. Ngày qua ngày, đứa trẻ yếu ớt năm nào đã trở thành một chàng trai cường tráng, đôi mắt sáng như ánh chớp trước cơn giông, trong lồng ngực là trái tim không biết khuất phục. Khi Rớt trưởng thành, nữ thần đất Gaia, bà nội của chàng, hiện lên từ lòng đất sâu thẳm. Giọng bà trầm như tiếng núi non. Đã đến lúc con hoàn thành điều mà số phận đã định. Các anh chị em của con vẫn còn sống, nhưng họ đang bị giam cầm trong bụng Cronos. Lần đầu tiên, Rớt biết sự thật khủng khiếp về người cha của mình. Nỗi phẫn nộ cháy lên, nhưng chàng hiểu, đối đầu với Cronos không thể chỉ bằng sức mạnh. Rớt tìm đến Metis, nữ thần của trí tuệ và sự thận trọng. Metis không trao cho chàng vũ khí, mà trao cho chàng mưu lược. Bà chỉ cho Rớt một loài cây bí ẩn, mọc nơi ranh giới giữa ánh sáng và bóng tối, chưa từng được thần linh nào chạm tới. Từ lá cây ấy, Rớt nấu thành một thứ linh dược có thể đánh bại cả quyền năng của Titan. Cronos uống thứ nước đó. Ngay lập tức, cơn đau dữ dội xé nát cơ thể hắn. Tiếng gầm của chúa tể vang vọng khắp trời đất. Và rồi, từng sinh mệnh bị nuốt chửng năm xưa lần lượt trào ra khỏi bụng hắn. Hera, Demete, Hectia, rồi Hades và Poseidon. Tất cả sống lại sau những năm dài bị giam cầm trong bóng tối. Cả hòn đá giả hình năm xưa cũng rơi ra, như một lời sỉ nhục dành cho kẻ từng nghĩ mình đã chiến thắng số phận. Nhưng sự trở lại của các vị thần trẻ cũng chính là tuyên ngôn chiến tranh. Cronos nổi cơn thịnh nộ. Hắn triệu tập các Titan, những thực thể cổ xưa, sức mạnh đủ để làm rung chuyển cả vũ trụ. Trước đội quân hùng mạnh ấy, Rớt hiểu rằng lực lượng của mình vẫn quá yếu. Vì thế, chàng quyết định làm điều mà chưa vị thần nào dám làm, mở cánh cửa địa ngục Tartarus. Từ nơi sâu thẳm ấy, Rớt giải thoát cho các Cyclops một mắt và các Hecatombia trăm tay, những vị thần khổng lồ từng bị giam cầm vì bị xem là mối đe dọa cho ngai vàng của các đời thần trước. Để trả ơn, họ rèn nên những vũ khí mang sức mạnh của vũ trụ. Ba anh em Cyclops tạo ra chớp, sấm và sét, trao vào tay Rớt, vũ khí của bầu trời. Hades nhận được chiếc mũ tàng hình, còn Poseidon cầm trong tay cây đinh ba có thể khuấy đảo biển cả. Cuộc chiến nổ ra. Suốt 10 năm trời, trời đất không có lấy một ngày yên ổn. Núi non bị nhổ bật khỏi mặt đất và ném như đá vụn. Biển gào thét, dậy sóng dữ dội. Bầu trời rực sáng bởi sét của Rớt, mỗi tia giáng xuống đều thiêu rụi cả không gian. Poseidon gọi bão từ đáy đại dương, còn Hecatombia ném đá bằng trăm cánh tay không biết mệt mỏi. Cuối cùng, các Titan kiệt sức, Cronos và đồng bọn bị bao vây, bị đánh bại và buộc phải đầu hàng. Rớt xiềng xích họ và tống giam xuống địa ngục Tartarus, nơi ánh sáng không bao giờ chạm tới, giao cho các Hecatombia canh giữ vĩnh viễn. Riêng Atlas, kẻ đã chiến đấu đến hơi thở cuối cùng chống lại Rớt, phải chịu một hình phạt khủng khiếp hơn tất cả, vĩnh viễn gánh cả bầu trời trên vai, ngày qua ngày, năm qua năm, không được nghỉ ngơi dù chỉ một khoảnh khắc. Sau 10 năm chiến tranh, trật tự cũ sụp đổ. Rớt và các vị thần trẻ chọn đỉnh Olympus làm nơi ngự trị, xây dựng cung điện nguy nga giữa ánh sáng vĩnh hằng. Từ đó, thế gian bước sang một kỷ nguyên mới, kỷ nguyên của các vị thần Olympus. Và cái tên Rớt, đứa trẻ từng suýt bị nuốt chửng, từ nay trở thành chúa tể của bầu trời và định mệnh.